cách thành phố Thái Nguyên khoảng 15 km về phía tây có một ngọn núi đất gọi là núi Cốc. Bên dưới chân núi có một dòng nước chảy bao quanh, đó là sông Công, một phụ lưu của sông Cầu. Ngọn núi và dòng sông uốn lượn bên nhau ấy đã dệt nên một câu chuyện tình huyền thoại, chuyện nàng Công và chàng Cốc, đồng thời được kết hợp với nhau để tạo nên một công trình nổi tiếng, Hồ Núi Cốc. Chuyện kể rằng, khi xưa, dưới chân Tam Đảo có một chàng trai tên là Cốc, nhà nghèo. Chàng chỉ có cây sáo làm bầu bạn. Bấy giờ trong vùng có nàng Công, con gái quan lang đẹp như bông hoa trong rừng. Một năm hạn hán, chàng Cốc túng kế phải xin làm thuê cho nhà quan lang. Những khi rảnh rỗi, chàng lấy sáo ra thổi cho vợ nỗi lòng. Tiếng sáo ra diết khiến nàng Công động lòng, tự tìm đến với chàng. Quan lang biết chuyện vô cùng tức giận. Quan lập mưu giết chàng, chia cách đôi tình nhân. Để bảo vệ hạnh phúc của mình, chàng và nàng tìm cách trốn đi. Nhờ sự giúp đỡ của núi rừng, chàng thoát khỏi cái chết. Nhưng trước sự truy đuổi gắt gao của quan lang, hai người buộc phải chia lìa nhau. Nhớ thương cách trở, chàng Cốc héo hắt dần mà chết, hóa thành một ngọn núi đơn côi. Nàng Công cũng khóc ngày khóc đêm, cho đến khi cả tấm thân nàng tan thành nước mắt, chảy thành dòng sông, tìm về với ngọn núi chàng. Câu chuyện tình nàng Công chàng Cốc kết thúc thật đẹp, cũng như hình ảnh sông Công núi Cốc quấn quýt bên nhau trên đất Thái Nguyên.